Bản tin COVID-19 ngày 23 tháng 8, gần 7.000 bệnh nhân ra viện, giảm 942 ca mắc. Bộ Y tế cho biết trong ngày 23 tháng 8 cả nước ghi nhận 10.280 ca COVID-19, giảm 942 ca so với ngày hôm qua. Trong ngày cũng có 6.945 bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh, được ra viện. Tính từ 18 giờ ngày 22 tháng 8 đến 18 giờ 30 phút ngày 23 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 10.280 ca nhiễm mới, trong đó 14 ca nhập cảnh và 10.266 ca ghi nhận trong nước với 6.021 ca cộng đồng. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh là 4.251 ca, Bình Dương 3.183, Đồng Nai 623, Tiền Giang 459, Long An 388, Bà Rịa Vũng Tàu 154, Đà Nẵng 152, Đắk Lắk 128, Khánh Hòa 125, Nghệ An 111, Đồng Tháp 100, Cần Thơ 85, An Giang 75, Bến Tre 65, Kiên Giang 57, Phú Yên 43, Hà Nội 40, Bình Thuận 36, Trà Vinh 34, Sơn La 21, Bình Định 19, Tây Ninh 17, Thừa Thiên Huế 17, Bình Phước 13, Vĩnh Long 10, Bắc Giang 9, Quảng Nam 8, Đắk Nông 7, Ninh Bình 6, Quảng Bình 6, Gia Lai 5, Bạc Liêu 5, Hà Tĩnh 4, Ninh Thuận 4, Bắc Ninh 2, Thanh Hóa 1, Hà Nam 1, Lâm Đồng 1, Cà Mau 1. Trong ngày, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Khánh Hòa đăng ký bổ sung 117 ca được lấy mẫu từ các ngày trước trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19. Như vậy, trong 24 giờ qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 942 ca, trong đó Bình Dương giảm 612 ca, Đồng Nai giảm 226 ca, Tiền Giang giảm 250 ca. Kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 358.456 ca nhiễm, đứng thứ 66 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 169 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 3.646 ca nhiễm. Kể từ đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, Việt Nam ghi nhận 354.355 ca COVID-19, trong đó có 151.838 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 8 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Hải Phòng, Yên Bái, Hà Giang có 2 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Kon Tum, Thái Bình. Về tình hình điều trị, trong ngày có 6.945 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 154.612 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 711 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 26 ca. Ngày 23 tháng 8, Tiểu ban điều trị của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ghi nhận 389 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh, 340 Bình Dương, 34 Long An, 6 Đà Nẵng, 3 Đồng Nai, 2 Đồng Tháp, 2 Cần Thơ, 1 Bà Rịa Vũng Tàu, 1. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến ngày 23 tháng 8 là 8.666 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca mắc và tương đương với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới. Về tình hình tiêm chủng, Việt Nam đã tiêm được 17.364.569 liều, trong đó tiêm một mũi là 15.530.221 liều, tiêm mũi 2 là 1.834.348 liều. Về lập các trạm y tế lưu động điều trị bệnh nhân COVID-19, theo kế hoạch có khoảng 400 trạm sẽ được thành lập và đi vào hoạt động tại thành phố Hồ Chí Minh trước ngày 24 tháng 8 năm 2021, giai đoạn 1 và trước ngày 27 tháng 8 năm 2021, giai đoạn 2. Dự kiến mỗi trạm y tế lưu động quản lý và chăm sóc từ 50 đến 100 người F0.